Hello everyone, welcome back. I hope you are having a great day today. We are going to have lesson G, speaking photo comparison. Let's get started. Now, let's look at the picture and tell me, what do you think about this classroom, the one in the early 20th century? Các em hãy nhìn vào bức tranh này và miêu tả cho cô xem lớp học ở đầu thế kỷ 20 như thế nào nha. How about your school? Can you say something about your school, please? Các em hãy mô tả về trường của mình cho cô nghe với nào. So we will focus on comparing two photos. So first, we need to describe each photo, right? Bài học của chúng ta ngày hôm nay sẽ tập trung vào việc so sánh hai bức hình. Như vậy, việc đầu tiên chúng ta cần phải làm đó là mô tả từng hình. Now, let's look at exercise 1. Look at photo A of students using their tablets in a lesson. Speculate about the questions below. Các em hãy nhìn vào bức tranh A của bài tập số 1. Ở trong bức tranh này, các bạn học sinh đang sử dụng máy tính bảng trong tiết học của mình. Hãy dự đoán về những câu hỏi sau đây. What subject is it? Choose from the list below. And what are they doing with their tablets? Remember to use the modal verb may, might, could to speculate. Các em hãy nhớ sử dụng được những động từ khiếm khuyết may, might, could khi mình dự đoán một việc gì về bức hình nhé. Let's take a look at the school subjects. We have art, design and technology, drama, English, geography, history, ICT, or information and communication technology, maths, music, PE, physical education, and science. Your turn. What subject is it, and what are they doing with their tablets? Now let's move on to exercise 2. Listen to a student describing photo A. Does she agree with your ideas from exercise 1? Bây giờ chúng ta hãy sang bài tập 2. Nghe một bạn học sinh mô tả hình A và xem là bạn có đồng ý với những ý kiến của mình khi mình mô tả ở bài tập 1 hay không nha. Lesson 5G, exercises 2 and 3. This photo shows 3 young students in a big field. It could be a science lesson. Their teacher might have asked them to do a project about the weather. The 2 girls are holding tablets, and the boy is checking a piece of equipment. It looks like something to do with measuring wind. The girls might be recording some results or measurements on their tablets. So we can hear that they are maybe working on a project about the weather, right? And the girls are holding tablets while the boy is checking equipment, and they may be measuring the wind. Now, when you speculate something, remember to use the key phrases to help you convey your ideas more clearly. Các em hãy nhớ khi mình dự đoán một chuyện gì đó, chúng ta cần sử dụng tới những cụm từ khóa để cho bài nói của mình được trôi chảy và được hay hơn. Here, there are a few key phrases that you can use. Like it looks like, they look to me as if they are, they look like they are, they seem quite, or they don't look very. Now let's listen again. Which of the phrases below does the candidates use for speculating? You can pause the video clip to listen again and then come back to check the answer with me. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại. Hoặc các em có thể dừng lại đoạn clip và nghe lại một lần nữa. Sau đó quay lại đây, check đáp án cùng với cô để xem là bạn nữ này đã sử dụng cụm từ nào để dự đoán trong bài nói của bạn nha. And the phrase she used is it looks like. Như vậy chúng ta có thể nghe được cụm từ mà bạn này sử dụng đó là it looks like. Now your turn. Exercise 4. Take a look at photo B and describe it. Remember to include some speculation in your description. And
the key phrases in exercise 3. Okay. Bây giờ tới lượt các em, chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào bức hình B ở bài tập số 4 và mô tả cho cô. Và nhớ là sử dụng được những cụm từ cho speculation để mình mô tả nha. Now let's move on to exercise 5. Read the task above. These photos show students in lessons. Compare and contrast the photos. Remember to include the following points. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đọc bài tập số 5. Ở đây chúng ta có hai bức hình về học sinh ở trong lớp, trong những tiết học. Hãy cùng nhau so sánh và đối chiếu hai bức hình và nhớ là bao gồm những ý sau đây. Typical school subjects at primary level. Những môn học thường phổ biến ở cấp tiểu học. A typical classroom in a primary school. Một lớp học thông thường ở trường tiểu học. Why it is important for students to enjoy lessons. Tại sao nó lại quan trọng khi học sinh cảm thấy hứng thú với những tiết học. Now let's listen to a student doing the task. Which of the 3 points does he forget to mention? Bây giờ các em hãy cùng cô nghe một bạn học sinh làm bài tập này và để ý cho cô xem bạn đã quên bao gồm chi tiết nào trong 3 chi tiết ở trên nha. Lesson 5G. Exercises 5 and 6. The common theme in the photos is education. Both photos show a lesson of some kind. And in both photos, there are 3 students. They look quite young, so they're probably primary school students. In the first photo, the students are outside, whereas in the second photo, they're in a classroom. There might be other students in the same classroom, but we can't see them in the photo. It looks like a typical classroom in a primary school. There are lots of pictures and charts on the walls, and it's quite colourful. Unlike the second photo, the first photo does not show the teacher. In the second photo, they're listening to the teacher rather than looking at tablets. Do you think the students are finding their lessons interesting? Interesting? Yes, I do. Not all of them seem very excited, but they look to me as if they're concentrating and happy, so they must find it interesting. And it's really important to enjoy lessons at school, because if you enjoy it, you learn better. If you aren't enjoying a lesson, you often stop concentrating, and then you learn nothing. So we can see that the student forgets to mention the first point. Typical school subjects at primary level. Như vậy các em có thể nhận ra là bạn nam này đã quên bao gồm ý số 1. Typical school subjects. Strategy. Now when you have to compare and contrast photos, try to find at least 2 things the photos have in common and at least 2 differences. Learn some key phrases for expressing these similarities and differences. Và các em hãy nhớ là khi mình so sánh và đối chiếu một bức hình nào đó thì chúng ta phải tìm ra được ít nhất 2 điểm chung và 2 điểm khác nhau giữa hai bức hình. Và hãy sử dụng những cụm từ khóa để mô tả sự giống nhau và sự khác nhau này nha. Now let's listen again, or you can pause the video clip to listen by yourself to save time. And then we will fill in the blanks with the missing word in each of the phrases below. Bây giờ các em hãy cùng nhau nghe lại, hoặc là các em có thể dừng đoạn clip này và nghe lại, sau đó chúng ta quay lại đây và check đáp án cùng với cô nha. Hãy điền vào chỗ trống những từ bị thiếu để hoàn tất những key phrases. So, the answer for number 1 is, the common theme in the photos is education. And both photos show a lesson of some kind. In the first photo, the students are outside, whereas in the second photo, they are in a classroom. Unlike the second photo, the first one does not show the teacher. In the second photo, they are listening to the teacher rather than looking at tablets. Good job, everyone. Now let's move on to the discussion. Exercise 7. Use the evidence from photo A to discuss the question below.
Do you think using smartphones and tablets is a good way for students to learn? Now let's listen to another student answering the question from exercise 7. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nghe một bạn học sinh trả lời câu hỏi của bài tập số 7 vừa rồi nha. And then tell me whether he agrees or disagrees with your opinions. And does he mention any of the same evidence? Và hãy xem là bạn này đồng ý hay không đồng ý với ý kiến của em. Và bạn đó có đề cập tới những dẫn chứng nào giống như em hay không? Lesson 5G, Exercise 8. Do you think using smartphones and tablets is a good way for students to learn? Yes, I do. Why? Because young people today love playing with phones and tablets. It seems to me that using them for lessons is very motivating for them. Also, you can use a smartphone to access all kinds of information. For me, the important thing is that you find the information yourself, so you're more likely to remember it. In the second photo, they're listening to the teacher rather than looking at tablets, which is fine. But the way I see it, they're more likely to forget the information because they aren't discovering it for themselves. So the students mentioned something like, young people love playing with phones and tablets. Using them for lessons is motivating. They can access information themselves, which is more likely to remember the lesson, right? Now, remember to use the key phrases when you discuss a question. Các em hãy nhớ vận dụng những cụm từ sau đây khi mình discuss, mình thảo luận một vấn đề gì đó nha. Personally, I think, in my view, it seems to me that the way I see it, for example, such as, like, and it looks as though, as if. Now it's your turn. Discuss the question below. Use evidence from the photo B. Do you think it is impossible to learn without a teacher? Good job, everyone. I hope that you find this lesson useful and interesting. So I will see you in the next lesson. Goodbye.